'cause we are legends, and we'll live on in memories on the pages of history. Của chúng ta vào Mai Hát 19 sẽ tập trung vấn đề là tăng tốc 3.6. Chúng ta đang nghe rất nhiều về cách mạng công nghiệp 4.0
và tại sao hùng hậu chúng ta có 3.6 thì phó chủ tịch tổng đốc điều hành đã diễn giải phần phát biểu đầu tiên. Tôi hôm nay chỉ chia sẻ thêm với người hùng hậu nói chung, với đại gia đình của chúng ta. Chúng ta đã xây dựng phát triển cùng nhau rất nhiều năm, từ những cái khối đã gắn bó hoạt động đồng hành với nhau gần 40 năm cho tới các đơn vị có tuổi đời hơn 20 năm. Và hùng hậu chúng ta cũng gần kỷ niệm 10 năm thành lập. Hùng hậu hôm nay, kính thưa đại gia đình, hùng hậu chúng ta có được ngày hôm nay là sự gắn bó, tận tụy, trách nhiệm và không ngừng vươn lên, vượt khó của người hùng hậu nói chung, của tập thể anh chị em người lao động, của ban giám đốc điều hành cũng như là ban điều hành các khối. Hàng năm vào dịp này tôi rất là vui và cũng tâm tư. Vui thì chúng ta tụ họp đầy đủ gia đình, tâm tư là chúng ta còn phát triển hơi chậm hơn so với mong muốn của chúng ta. Về nội lực, tiềm lực của người hùng hậu, chúng ta đánh giá là có nội lực, có tâm huyết. Và chúng ta luôn lấy chữ hết, chữ hao, chữ harmony làm những chữ đầu tiên trong ba cái chữ H của hùng hậu harmony. Tôi kỳ vọng rằng năm mới, năm nghị quyết mới, Mai Hát 19, tập thể người hùng hậu nói chung, quý thầy cô, quý anh chị em cộng sự, chúng ta cố gắng kiên định từng mục tiêu một, cố gắng tập trung vào 6 cái ghế có dành tới vừa rồi: trí tuệ, tự tin, tận tâm, tập trung, tăng tốc và tất thắng. Một tình yêu nồng ấm, dẫu thách thức vẫn sẽ luôn đợi chờ, niềm tin hùng hậu luôn tiến xa. Dù cho gian lao hay trên đài vinh quang, hai tiếng hùng hậu luôn chứa chan. Mùa giải bảo vệ lần thứ 3 liên tiếp 2018. Ngoài ra thì trong tim ta một sức sống dâng tràn, lòng tin cho ta nhiều ý chí. Chung tay nhau vì hùng hậu vươn vai, vững bước trên con đường dài. Luôn yên tâm một cuộc sống tươi đẹp, kề vai bên nhau vượt gian khó. Chúng ta đồng lòng cùng xây tương lai thêm sáng tươi. Chưa sóng gió chúng ta chẳng rời, cùng nhau ta vượt qua bão giông. Mãi cô gái với biết bao thăng trầm, vẫn một tình yêu nồng ấm. Dẫu thách thức vẫn sẽ luôn đợi chờ, niềm tin hùng hậu luôn tiến xa. Dù cho gian lao hay trên đài vinh quang, hai tiếng hùng hậu luôn chứa chan.